Con bảo mẹ rồi, không phải sang đây với con đâu. Mẹ cứ đòi sang. Thì sao để cho con có bạn. Tôi thấy mệt mà, đi bộ xa cũng thấy mệt mà bảo con ở bên nhà với mẹ thôi, con cũng cứ thích sang đây, ở đây hẻo lánh không biết lúc nào trộm bắt đi, mẹ Thì không đường biết. con cũng ở với mẹ thôi. Ngày con về đây làm việc không phải. Cái này là rau nó chưa tốt lên thôi, tốt lên là cái loại này là nó làm rau của nó đấy, chưa làm rau của mình mà làm rau của nó trước đấy, chắc là chuẩn bị lấy lưới về quê cho nó ở thôi. Lớn nhanh thật rồi. Bé tí nó còn nhảy lên rồi. Nhỉ. Nó bay đấy ấy, nó gọi là nó bay giỏi. Dạo này nó cũng biết bay rồi. Con chân gà luôn à? Vâng, con sang nhà luôn mẹ. Con đi. Cho cháu vào nó. Đấy, cháu lên đây. Chết mình nhốt, nó nhiều quá, giờ thả ra là đi trong. Mà mình thả được như thế là tốt cho gà. Này, chúng mày ăn tạm này. Này, nói đi thì cho ít thôi. Nè. Vâng. Thấy mình chăn đàn bé này, đàn to nó cũng vào mẹ. Nó chỉ có cá mấy lần cái này nó nhảy vào nó. Gà bé này nước mình phải thay liên tục. Tức là đây là cũng nghe theo lời Phương rủ Hồng đi lên nhà văn hóa hỏi xem con cán bộ công an nó làm kiểu gì, nghĩ họ cảm thấy nó không đúng tí nào. Bố mẹ thân mua nhà rồi là bảo thân ấy thì thế thì cái số tiền của bố mẹ thân thì cho ai, mà ký tên giấy tờ thì là bảo con trai mình bán, thằng Nam nó bán, mà nó kiểu gì để cho cán bộ công an chuyên ngành xác minh xem. Nếu mà thực tế chị thân chị ấy bán xong chị lại về lại bảo mình lấy tiền chuộc thì cũng oan cho con trai mình, nhưng mà nghĩ làm sao nó lại có được chìa khóa, mình cũng nghĩ cái chỗ này. Thế thì mà tại sao thằng Nam nó biết họ bán nhà mẹ mà nó không hộ mẹ, đi tố cáo để mà lấy lại nhà, lấy công bằng cho mẹ, làm sao nó để cho mẹ mất tiền. Mình chỉ có là thấy mập mờ cái chỗ này, bây giờ không biết là tin ai được. Bây giờ hẹn nhau dọn dẹp nhà cửa một lúc nữa xong rồi đi muộn muộn tí em đi, bây giờ đi sớm này cán bộ nó phải đến giờ làm việc thì nó mới làm, chưa đến giờ thì nó chưa làm việc đấy. Mẹ ơi, mẹ lúc ấy mẹ nói chuyện gì ấy con không rõ mấy. Không, mẹ nói chuyện riêng tư của mẹ này, tí mẹ khóc, lúc nào mẹ nói với con thì mẹ khóc nói. Không, cái con ở dưới gầm sàn con cứ gửi mẹ nói chuyện với con. Mẹ ra mẹ lầm bẩm mà bên nhà, nhưng mà mẹ cũng chưa sang bếp. Hôm nay sáng dậy mẹ cũng thấy người nó mệt mỏi kiểu gì ấy, mẹ dở rời hay sao ấy. Mẹ sắp ốm rồi. Giờ nó mệt mỏi. Thế mà con ở nhà, cứ ở nhà đi, con cắt sang bên này, con chăn gà chăn vịt rồi con về. Uống nước đi mẹ. Mẹ uống rồi. Đi bộ mình cũng đi bộ một đoạn đường xa nữa, mỏi mẹ mỏi chân là đúng rồi. Rất mệt mỏi. Mẹ tính là làm việc xung quanh nhà tí, nhưng mà hôm nay con đi theo mẹ lên trên ủy ban công an để gặp công an xem làm như thế nào cái vụ đấy. Bây giờ bảo bắt được người lừa mẹ nhưng mà lại cũng chẳng thấy họ về trả tiền mình lên xem nó như thế nào. Vụ nhà cửa của mẹ đấy mẹ. Thì cái vụ đấy bây giờ đã bảo là hôm nọ cán bộ trước bảo bắt được rồi, mà bắt được là ai là người bán thì như thế nào thì phải
bảo bắt được cho vào tạm giam. Thế thì bây giờ ai là người trả tiền cho mẹ? Đúng Cái rồi. người đấy là người bán hay là người đấy là người mua mà bắt như thế? Nó mập mờ lắm, mẹ phải đi làm cho nó rõ ràng. Vâng. Xong giờ mẹ với con lên trên trụ sở Mẹ xem. thì không biết cái gì về luật đâu, nhưng mà cái gì đúng thì mẹ phục thôi, còn cái gì sai thì mẹ đòi đến cùng ấy. Vâng, Không đúng phải đấy làm mẹ. khó cán bộ đâu. Nếu mà họ bảo bắt được tội phạm rồi, anh nghĩ họ lên phải về lấy tiền để trả mẹ chứ nhỉ? Mới Ừ. đúng. Trong đó số tiền có phải ít đâu, 200 triệu. Con gái mẹ ra tận nước ngoài mưu sinh cuộc sống. Còn cột mãi mới được bằng đấy tiền, chẳng qua thương mẹ thì nó gửi cho chứ. Mà bây Đúng giờ rồi. lảng đi như thế này được à? Mẹ sẽ không tha thứ. Mẹ phải đi đòi lại đến cùng. Thế là mẹ bị lừa rồi mẹ. À mẹ ơi, giờ theo con nghĩ hôm đấy thì hôm đấy con với mẹ đi chuộc lại nhà ấy, thì hôm đấy cũng có chị Thân ở đấy. Hôm đấy bố mẹ chị Thân ấy gọi về, bố mẹ chị Thân cũng khẳng định là con trai mẹ bán, nhưng mà giờ theo con nghĩ không thấy hợp lý mấy mẹ ạ. Trong khi đó chị Thân là người ở trực tiếp đấy cơ mà mẹ. Nếu bây giờ họ bắt chị Thân thì con cũng không thấy hợp lý. Nếu mà ví dụ như là con nhà chị Thân ấy thì con cũng không dám ở đấy đâu mẹ ạ. Thì biết đâu có phải Thân nó lừa không? Mẹ còn đang nghĩ hay là bọn nó còn thuê hai bà, một bà kia với cái Thân nữa là để diễn kịch ấy. Tại sao bây giờ con tính nhá, tại sao bây giờ bố mẹ nó thì lấy có giấy tờ thôi, cái lúc cái Thân đưa ra mẹ đi chuộc nhà có giấy tờ mua bán hẳn thôi, mà bây giờ lại bảo là không phải. Bây giờ cái Thân lừa thì lừa kiểu gì? Cái Thân lừa xong nó còn dám ở nhà mình à? Mà nó lấy đâu được chìa khóa, nó mở cửa ra nó ở tự do như thế. Trong khi đó có phải một mình ấy đâu, mẹ tố cáo lên công an gọi nó lên cơ mà. Nó còn điện cho bố mẹ nó không liên lạc được, về sau nó mới còn bảo không cho chuộc nữa. Nó cũng là nắm đằng chui rồi chứ. Theo mẹ nghĩ, ngu nhất là mẹ, nhưng mà mẹ còn biết nghĩ là cái nào là đúng, cái nào là sai. Vâng, nếu mà theo con nghĩ nếu mà đúng là chị Thân thật, nhưng mà họ bắt được chị Thân, đáng lẽ chị ấy phải lấy tiền để giá mình mới đúng chứ. Thế, mẹ nói con cũng không hiểu à. Bây giờ chị Thân thì công an bắt rồi thì chị Thân còn giả mình thế nào được. Bây giờ thì chỉ có chăm sự nhờ công an để xác minh cho nó rõ xem cái vụ này là có phải thế không, phải chị Thân bán không, hay là nó như thế nào thế mới được chứ con. Thì cái luật đấy thì con cũng không biết mấy mẹ ạ. Bây giờ mẹ với con lên thẳng cơ quan để gặp cán bộ chức, xem cán bộ chức điều tra vụ việc đấy như nào mẹ nhỉ. Ừ. Bây giờ cũng còn sớm thôi, mình làm việc con canh dưới tí. Mẹ nọ lấy cái tàu lá cọ to về mẹ buộc cái chổi rồi xong rồi dọn cái gầm sàn cái. Mẹ thấy cái gầm sàn hôm nọ đóng cầu thang rồi đóng các thứ, mẹ thấy rác lắm rồi. Đợt trước mẹ dọn nhưng từ đấy là cũng có thời gian dọn. Thì con này đi phát cái buổi nhé cho nó sạch đã, mình sẽ dọn. Mẹ có áo gì? Nhưng mà dọn là đấy mình không để lạp xuống để đi được có một bó chổi tế một tí. Con để mũ độc xanh. Con ơi, Dạ. mẹ tính hay là con lấy cuốc đi, con cuốc theo bờ rào kia kìa. Cuốc một hàng từ cả đầu trên đầu dưới, xong là đi lấy phân bỏ xuống. Mai ngày chợ rồi mình đi mua giống co ven mình trồng luôn. Trồng lại leo cũng được, trồng lại ngồi cũng được. Còn cái đấy thì hôm nào hai mẹ con mình phát sau rồi mài dao sắc cơ, chứ còn cái cỏ rậm thế này dao này không phát được đâu con ạ. Vâng, thế cũng được mẹ. Mẹ đấy, trồng nó cọ to phải đấy. Hôm nọ thả mấy con gà nó không dám về đây, hôm nay nó lên trên này. Con gà nó càng đi xa. Nó lại chối à? Cái đấy không phải giấy đâu, thế này Nhiều quá nó bùn nó hất lên. cái này là cái mái trên này với lại cái cành xoan này trồng cho đấy không nên đâu.
Ở cành xoan nó xuống suốt này cái đường sàn hết không ở được đâu. Biết hỏng lùi cũng vì cái chỗ này nhiều tư không biết vụ việc của mẹ như nào nữa, nhưng mà mình trong ngoài cuộc mình cũng không thể hiểu được, càng ngày cảm thấy phức tạp và khó hiểu hơn. Thôi giờ mình cứ cuốc cho cái này xong mình nhờ với mẹ lên cơ quan để hỏi cán bộ xem mình giải quyết như thế nào. cho nó xé quét sạch nó không có rác không có giết chắc nó cũng đỡ muối. Không thì muối có chỗ giúp nhiều muối quá cứ phải đến đây là muối đốt cho làm chỗ nào cũng nữa nghĩ thương hồng thì mới đi theo giờ cũng trở về muối nhiều quá. Tính của mình thì đâu mình cũng muốn sạch sẽ. Lúc ăn uống nó mới thấy ngon, còn bẩn thì không ở được, cũng muốn bước chân đến cơ kiểu như ẩm ướt nó bẩn. Cho cút dồn đúng rồi, xong rồi lấy bao tí là hất vào bao đem đi đổ thôi. Cho cút xong rồi đi lấy phân này, lấy phân rồi bỏ đấy, mai mình đi chợ lấy giống rồi mình trồng luôn là nó mình đi chút bên đây mua đấy cô bác mà quận cái này ướt hay mưa ướt nó sao cũng khó, muốn cho con làm thì con mẹ con hội nó làm mình nó không đi làm ướt nó cứ thương ngại nó sợ nó ốm. Trời này được mưa qua nắng rồi lại sắp mưa. Phải được hết. Bỏ phân ở trong chưa? Không muốn nữa mẹ, cái phân này cũng ngon. Chắc là đấy trồng mà mẹ muốn thuốc rồi vào cái con bát này cho vào xong hai mẹ con cùng nhau cho hạt cũng phải hai mẹ con không đi đổ bác không không ở được đâu, nó dọn dẹp cho nó sạch sẽ để ở cho nó mát. Mẹ không đây. Nhiều muối lắm. Trời sắp mưa ấy mẹ, nhiều muối. Cái nhà này không mưa nắng mẹ cũng thấy muối thôi. Mẹ là không thấy ưng một tí rồi. Nào rồi. Mưa cũng muối nắng cũng muối rồi. Con muối đồng ma đó ấy. Đến cái là bay nó cắn. Đi ra ngoài đi. Có gì ăn đâu.
này mình đi cho nước vào đúng không? Không cho con nhà nước cái đấy cho để xa nhé, để dần mưa xuống nó có là nó chết hết đấy. Đúng rác thế này. Mưa nhiều nên nó còn bó hết vào gốc này. Để dọn bao nhiêu lần vượt này lại này. Đang nó sạch cái đi chụp nó cũng không phải. Không mẹ ơi, Con lấy làm gì? con đi con sới cái miếng kia. Hả? Sới cái miếng kia. Còn đứa nào nữa? Thôi con chưa làm cả hai đâu à? Cuốc hết chưa? Rửa cuốc rồi, bây giờ đảo thêm 2 cái miếng ngày mai chỉ biết trồng. Bảo con lấy cái bao về hót cái này xong rồi mẹ khênh đi đổ xuống dưới kia. Một mình mẹ cũng không biết là lấy cái gì tách được. Ừ. Có cái bao thì cứ lấy không. Xé một tí đằng kia nha. Thì hắn lại hay đi làm không được. Cái mình chăn nuôi gà, các thứ gà. Đấy, dưới Bao bao này. chuột. Có cắt không? Cắt nó rộng ra. Cái đấy là cái gì con? Túi gì? Túi bóng mẹ. Túi bẩn là túi sạch đấy. Bẩn Túi thì vứt đi thôi. túi bẩn thôi. Ôi, bẩn thì cho vào đây đi tí mình vứt luôn. Cầm không sạch. Bao này mọi con bị phân. Đặt xuống, đặt xuống. Còn lấy cái cuốc này sao? Những cái năm túi bóng bẩn này cho tất là đi đổ. Này kia mình đốt không được. Mẹ vẫn cái này. Đấy, con xem cái gầm sàn của mình nó nhiều rác hết rồi mà. Nhọ con người nó kết nó ùn. Hai lượt. Quét dọn. Ở dưới gầm sàn này mình nuôi gà nó sợ chuột trước các thứ nó vào. Không quét nó mà giờ có gà mà giờ nó bới ra rác lắm, mình quét được sạch như thế. Gà nó không còn gì để bới muối rác không thì nó cũng không rác nữa. Con này, mình lại thêm nốt thế này đi. Cây con bên này này. Cho vào cái lỗ kia nó đang sâu. Nó sâu cái này mai kia gà nó không bới lên, giờ không phải cho ở đấy này, nó sâu nó ở đấy rồi con ơi. Cái này nó có rác, có đá, có cây. Gà hai mình lấy miếng này mình sâu mình nhốt. Giờ là lên nhà gửi chân tay thôi con, xong rồi có khi mình chuẩn bị đi lên công an phường ấy. Con để con cất cái bao phân đã để mai cái bao Chứ này con là xếp vào trong gầm sàn này đi, không thì mai mưa nó ướt lại nhất nhất. Làm gửi chân tay xong là chắc đi lên trên đấy cũng vừa. Sáng dậy mình tranh thủ dọn dẹp tí nó cũng được sạch sẽ. Thì cái nhà cái cửa mỗi nhiều quá Hồng ơi, thế này đốt hai con tay mẹ, tay áo em ngắn toàn bụi mới đốt thôi. Nên là để con tay ra. Trời ơi, sáng dậy
Mẹ dùng cái thau này. Con lấy chảo này cái thau. Ít thôi, mình nữa mình đặt qua xà phòng. Rồi, vào tới đây hả? Làm thì thôi. Tóc mẹ là này dựng gần hết rồi. Nhiều quá. Sắp hói cả đầu. Các mẹ dụng á. Ừ. Thế là mẹ dùng dầu gội không hợp không mẹ? Không, mẹ cứ mùa này là tóc nó rụng. Thế mà mẹ con mình cái đôi cho mình. Nó rụng. Ôi bố con quên mà không quên. Mất lấy. Nhớ hoa ly hương. Còn ra đây lấy gì? Dạ. Con lấy đồ. Đi đi con. Con nào không? Con Pháp gửi được không? Thì chắc thì hộ nhau đón, không thì mẹ đi trước. Đi vào chưa? Xe nó. Đi vào chung đi. Đấy nó vào. Nó sợ nó vào. Thì con nhớ nó vào mẹ đi trước nha. Từ lúc khóa cổng vào bây giờ mình có gà có giết rồi, bây giờ không phải muốn khóa cửa nhà đâu, phải khóa cả cổng vườn đấy. Gà giết ở trong đấy. Mình đi đường trên này con. Đường dưới nào cũng qua nước ngập gần đến đó mẹ. Nước ngập lên nhiều. Xuống chỗ này, đâu cũng bẩn. Cái này mà mẹ. Chào cán bộ nhé. Bác ạ. Xin chào anh. Đâu rồi? Bác có ở đây không nhỉ? Vâng. Thế cũng lên đây ngồi luôn học cán bộ trực tiếp đây này.
Đây cháu một tí nhé. Trời nó cũng dâm thôi nhưng mà bác thử đi bộ xong nó không thấy nóng. Thời tiết nó cũng thay đổi nên là hơi khó chịu chút. Mẹ ngồi xuống sang bên đi. Bác tất cả em lên đây có việc gì không? Thưa cán bộ như thế này, và tôi cũng cảm thấy cái chuyện mà cán bộ hôm qua để tôi biết ấy, thì tôi cũng thấy nó rắc rối cán bộ ạ. Tức là tôi cũng chưa có thể nắm rõ được và tôi chưa hiểu, tại vì là hôm đấy cũng nghe cán bộ nói là chị thân là chị là người gọi là mưu mô để chủ mưu để lừa như thế, nhưng mà tôi nghĩ là nếu mà chị thân là lừa thì cái số tiền mà cái người bán lại bán cho bố mẹ chị thân thì lại bảo chị thân lừa, thì ai là cầm cái số tiền của bố mẹ chị thân mua nhà ấy. Tôi muốn đề nghị cán bộ điều tra rõ chỗ đấy, xong là xem là làm rõ để họ trả lại số tiền để cho tôi, hay là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, tôi muốn nhìn rõ cái bộ mặt của cái người để đang bán nhà, và chìa khóa thì lấy với ai. Tôi đề nghị cán bộ như thế. Không biết là cán bộ đã điều tra được cái vấn đề đấy chưa, thì tôi lên để chủ trương của tôi là như thế cán bộ ạ. Và về việc này đúng không ạ? Vâng. Thì cái vấn đề này thì cháu xin phép trả lời bác này nhé. Vâng. Thì là cái vấn đề này thì theo như cũng là cháu điều tra ấy, thì nó cũng chưa hẳn là rất là rõ ràng đâu, nhưng mà hiện tại thì trên với hai cái đối tượng là hiện tại cũng đang bị giam giữ nên là chưa được kỹ càng. Còn cái số tiền mà chỗ chị với cả đối tượng kia ấy thì hiện tại là bây giờ đang giam giữ trong này, thì là sẽ có một ngày sớm nhất là ra thì để xem là người nhà chỗ chị thân là cái lúc cầm tiền ấy thì về giải cho bác. Cái việc mà chỗ bác và chỗ anh Nam không về tìm bác ấy thì cháu cũng chưa, hiện tại là cũng chưa có cơ hội để mà nói chuyện với anh ấy. Nhưng mà hôm nào mà cháu gặp gỡ anh ấy nói chuyện thì lúc đấy cháu sẽ chuyển lời với bác. Vâng, cán bộ nói thế thì tôi cũng hiểu rồi, nhưng mà tôi muốn biết là thực tế là cái người mà bán căn nhà đấy bảo là chủ mưu hai bà kia là phá cửa thì không có. Tại vì nhà tôi không bỏ hoang, nhà tôi vẫn thuê người trông. Bây giờ hiện là bây giờ lợn, gà, ngan, vịt của tôi là họ vẫn trông. Tôi bảo là thịt bao nhiêu thì thịt, nhưng mà vẫn để lại. Bây giờ tôi về cái số lượng mà con gia súc gia cầm của tôi ấy, nó vẫn còn lượng vẫn còn nhiều mà tôi không bỏ hoang cán bộ ạ. Bây giờ tôi muốn là nếu như mà ai là người chủ mưu thì cán bộ cái phiên tòa xử đấy phải có mặt tôi, mà để tôi gặp mặt những cái người đó là xem là họ làm kiểu gì mà họ vào được, mà họ làm gì mà ai bán, hay là nó tự chủ mưu nó vào nó phá cửa thì chìa khóa cũ của tôi cầm đi, bây giờ tôi quay lại tôi vẫn mở được. Và cái người này nó cũng rất là to gan đấy cán bộ ạ. Trong khi đó mua bán mà không có giấy tờ mà dám giả bằng lấy tiền, mà tôi là cũng không biết là như thế nào. Tại vì thì cái chị thân ấy không biết trả tiền thì nó điện cho mẹ nó bảo là nếu mà cái nhà này thì mẹ mua thì cũng không có đầy đủ giấy tờ đâu, nếu mà bà có tiền đủ chuộc thì con cứ cho chuộc. Mà hôm đó điện thì trực tiếp là tôi có nghe chị thân điện thoại với mẹ chị thân như thế. Vâng. Bây giờ tôi chỉ đề nghị cán bộ là điều tra rõ để cho tôi gặp cái người bán. Và thứ hai nữa, mở phiên tòa xét xử thì phải có mặt tôi. Rồi, vấn đề này của bác ấy, thì hôm xét xử thì chắc chắn là chúng tôi sẽ mời bác nữa lên để gặp. Vâng. Còn bây giờ bác muốn cái gặp mà hai cái đối tượng đấy thì hiện tại là không được phép. Ở trên cơ quan thì là bây giờ bác chưa được phép để gặp hai người đấy. Vâng, đúng rồi, cái này thì tôi cũng nắm rõ, tại vì là chỉ có là ra cái lúc công chúng thì tôi gặp thôi, chứ còn tôi gặp riêng tư bây giờ tôi gặp tôi cũng không giải quyết được gì đâu cán bộ ạ. Tôi rất hiểu về cái luật thì không hiểu, nhưng mà nghĩ nôm na là nó thế. Rồi, vấn đề này ấy, thì chắc chắn là sẽ tìm một cách nào giải quyết cho nó êm đẹp nhất. Còn ấy, bây giờ trong công việc thì chắc chắn là sẽ để lấy lại cái số tiền chỗ hai người kia ấy, là lừa bác ấy, thì sẽ trả cho bác.
Còn chuyện riêng tư thì về tình cảm thì cũng muốn là giải quyết dứt điểm cái việc này đi để cho bác ở chỗ anh Nam ấy thì là không còn phải nhầm nhau nữa. Vâng, đúng rồi, bác thì cũng nói thật sự ra là cái chỗ gia đình thì mẹ con bác cũng không muốn cho để hiểu lầm nhau, mẹ con lại không muốn nhìn mặt nhau. Bây giờ bác chỉ muốn gặp con một lần để xem là con còn khỏe không, còn như ngày xưa không, hay là hộ mẹ sẽ phải tố cáo vụ này để cho tội phạm nó là đúng người đúng tội, đòi lại công bằng cho mẹ và công bằng bản thân cho con. Bác chỉ bây giờ tôi chỉ yêu cầu cán bộ như thế. Chứ tôi cũng không muốn làm hại ai, tôi muốn làm cho đúng người đúng tội để nó rành mạch, để tôi kể cả tôi về nhà rồi nhưng mà để cái tâm trạng của tôi nó thanh thản, nó không phải là còn uất ức một thứ gì cán bộ ạ. Vâng, em thì với mẹ thì cũng không biết nên em với mẹ lên bên này hỏi cán bộ cho nó rõ ràng hơn. Giờ mọi chuyện thì cũng dần rõ ràng hơn thì cũng mong cán bộ sớm điều tra. Giờ mẹ em thì cũng có tuổi rồi thì cũng mong là mẹ em nghĩ nhiều hơn. Với cái sự việc như vậy ấy, thì đấy như em cũng nghe thấy anh nói bác hết rồi đấy, thì cái việc này thì chắc chắn là sẽ phải giải quyết thôi. Với cả bây giờ thì cái việc cũng dần sáng tỏ hết rồi, thì sẽ có một ngày gần nhất là lúc đấy mình sẽ giải quyết dứt điểm đi để cho câu chuyện này nó không còn tồn tại trong cuộc sống của em với cả bác đây nữa, cũng như chỗ ở anh Nam nhé. Vâng, tôi cũng nghe cán bộ nói như vậy thì thật sự ra thì cái ý kiến cán bộ vừa nói ấy, thì tôi cũng đã mong mỏi rất là lâu cán bộ đến có cái ngày hôm đó. Bây giờ cán bộ thì xem là xét xử trong ban thì bàn nhau xem là có một ngày thống nhất để làm rõ ràng để nó kết thúc câu chuyện đi. Vì tôi cũng thấy nó mệt mỏi quá rồi cán bộ ạ. Về cái sự việc này thì bên cháu cũng xin phép là ghi nhận ý kiến của bác. Vâng. Còn cái việc thì bác nói ấy, thì chúng cháu cũng sẽ là cố gắng giải quyết sớm nhất có thể để cho mình cũng được yên tâm. Tất cả những cái công việc này thì tất nhiên là phía chúng cháu sẽ là cố gắng giải quyết sớm để cho người dân các thứ là mọi người là đều an tâm trong công việc. Bác cũng biết là cán bộ ở trong ngành của công an cảnh sát bọn cháu là sẽ giải quyết mọi thắc mắc để cho nó công bằng, cho nên là bác cũng mới lên đây gặp cháu. Tôi là cũng chăm sự nhờ cán bộ để làm thế nào để cho nó công bằng hợp lý thôi, chứ cũng không phải là muốn làm hại ai. Cái ý kiến của tôi chỉ có thế thôi cán bộ ạ. Rồi. Việc thì tất nhiên là phải theo phía chúng tôi ấy, thì là gọi là làm cái gì làm mình phải đầy đủ chính xác với pháp luật, chứ còn sai trái thì cũng không thể để ai chịu thiệt hay là ai ấy đâu. Đấy, vấn đề này của bác thì chắc chắn là sẽ giải quyết sớm nhất. Đấy, để cho mình vừa gọi là không phải suy nghĩ đến cái việc này nữa. Rồi, đúng rồi, cũng muốn là cho mình ví dụ như bọn bác ở khu đấy nó đông dân, cũng mình quay về ở nhà cũng không cho người ta là điều ra tiếng vào bảo bà này ngày xưa là bán nhà đi lấy chồng rồi, bây giờ lại quay lại chắc là con trai lại chuộc nhà cho thế nọ thế kia, nó mang tiếng lắm cán bộ ạ. Với lại là báo cáo với cán bộ ấy thì con trai tôi thì nó cũng là một người cán bộ cơ, tôi cũng không muốn cho con trai tôi là hiểu lầm xong là bỏ nhà bỏ mặc mẹ là đi không quay lại nữa. Thì nếu mà giải quyết được cái vụ này mà đã thanh minh được, nó sáng tỏ ấy, thì chắc là mẹ con cũng không có gì để mà hiểu lầm nhau. Thế nói chuyện về công việc rồi nhưng mà cũng quên không được hỏi cán bộ, thì dạo này cán bộ đi làm có hay gặp con trai của tôi không nhỉ? Có được cùng làm việc là vụ nào chưa hay là cũng chưa được gặp? Không biết là dạo này ở đâu mà cũng không biết tâm tích ở chỗ nào. Vấn đề thì thực ra thì là cũng khá lâu rồi không được gặp lại cho anh Nam. Đấy, từ cái hôm mà lúc ra thì lúc làm việc ấy thì là cũng mới gặp anh Nam, mà lúc đấy là trên cơ quan thì đang giải quyết vụ việc chỗ căn nhà của bác này ấy. Thì đấy hôm đấy gặp thì cũng không có thời gian tâm sự với anh Nam. Đúng rồi, lúc thì giờ hành chính thì chắc chắn là cũng không có tâm sự rồi, nói về chuyện riêng tư rồi.
Thế cho tôi gửi lời cán bộ, nếu mà hôm nào gặp ấy, không bận lắm thì bảo là nếu mà đi công tác qua đấy thì cứ ghé vào nhà mẹ không sao đâu. Thế bây giờ Hồng còn ý kiến gì không em? Dạ em thì không có ý kiến đâu. Em thì cho mẹ lên đây em chả biết cái gì. Giờ em cũng chỉ mong là các cán bộ ấy nhanh chóng giải quyết vụ việc này càng sớm càng tốt anh ạ. Giờ cứ tối nào đêm ngủ ấy, mẹ cứ chằm chằm không ngủ được anh ạ. Em cũng mong giải quyết việc này càng sớm càng tốt cho mẹ đỡ phải nghĩ nữa. Việc thì đấy, cũng như vừa nãy anh cũng đã nói rồi đấy, thì chắc chắn là anh cũng sẽ cố gắng để mà cái chết thì giải quyết cho nó xong sớm đi. Thì thứ nhất là về từ cả phía em này với cả công việc thì cho bác không còn suy nghĩ nhiều nữa. Vấn đề này thì cả gia đình mình cứ yên tâm nhé. Tại vì cái số tiền không chuộc nhà ấy thì nó không lớn, mà giả sử nó là vài triệu thì không nói đấy, còn vay cả tiền cán bộ đấy. Vì con gái thì cũng mưu sinh cuộc sống ra tận nước ngoài làm, thì bây giờ lại là kẻ lừa đảo cái nọ cái kia thì tôi nghĩ cái đau đớn lắm cán bộ ạ. Cho nên là Cái vấn đề này chắc chắn cán bộ phải đòi lại công bằng và đòi lại số tiền trả lại cho tôi. cái này thì chắc chắn sẽ giải quyết cho bác rồi. Nên là vấn đề này cứ yên tâm là cái số tiền mà mình bị lừa thì chắc chắn là sẽ trả lại hoàn chỉnh cho bác. Vâng, mà để gặp mặt luôn cái kẻ lừa đảo đó, đúng phải được gặp mặt thì chắc là tôi mới có thể phản ứng được cái độ, tôi xem là cái trình độ lừa đảo nó đến mức độ nào mà nó dám làm những cái việc như thế. Thế là công việc hôm nay tôi lên thì gặp cán bộ, tôi cũng chỉ có là mấy ý kiến là đề nghị như thế thôi. Mong cán bộ là mới ghi nhận xong là giải quyết. Thì bây giờ cũng không có chuyện gì nữa thì tôi cũng xin phép cán bộ để hai mẹ con tôi về. Ngồi đây lâu thì cũng làm phiền cán bộ mất nhiều thời gian quá. Thôi việc thì đấy thì chắc chắn là cũng sẽ giải quyết một ngày sớm nhất thôi. Mình có yên tâm nhé. Nếu mà mình hiện tại không có điều gì nữa thì mình cũng không được việc. Nếu mà có việc gì thì thôi chúng ta phải ngồi trên này, đây cũng đang là cái công việc với cháu, cũng không phải là cứ cháu ngồi để chơi đâu. Đấy, nên là không vấn đề gì đâu nhé. Thế là xin phép cán bộ nhé. Em xin phép đấy. Mẹ em đi về con ơi. Em chào anh nhé. Nhưng mà cán bộ ơi, hôm nào đi công tác đi qua trước cửa nhà bác thì vào chơi với mẹ con bác nhé. Bác cũng rất là biết ơn cán bộ, cháu đã cho vay tiền, bây giờ còn chưa trả được tiền cho cháu đấy. Rồi hôm nào nếu mà ấy thì cháu sẽ qua nhà bác chơi ạ. Vâng, thế nhá, này bác về đây. Vâng. Cái sự việc này thì không nên kết thúc rồi. Càng lúc càng thấy rắc rối như này. Sự việc này nó còn liên quan đến chỗ anh Nam nữa, còn đồng nghiệp của mình. Bây giờ thì giải quyết cho sớm thì cũng tốt thôi, rồi để cho hai mẹ con không hiểu nhầm nhau nữa.